à? Trôi. Này, Khánh mà ở đây thì mẹ cứ ở đây lấy trôi vứt sang ao kia cho nó trôi này hẳn thì mẹ thật sự răm. Bọn con trôi này công nhận dễ chết thật. Trôi nhiều thế. Mang nữa. Trương ơi, đừng mang cái kia ra đây. Mang tháo cái kia đi.